Sơn Tùng công khai khen Eric cover bản hit của mình quá hay, khiến đàn em cùng fandom bấn loạn vì vui sướng. Đoạn tin nhắn trò chuyện cùng Sơn Tùng được Eric đăng tải trên trang cá nhân cách đây không lâu đã khiến fan hâm mộ không khỏi bấn loạn. Theo đó, giọng ca Muộn Rồi Mà Sao Còn đã khen hết lời trước phần trình diễn xuất sắc của Eric tại sân khấu cuộc thi The Hero khi cover lại hit của mình. Nguyên văn, Sơn Tùng nhắn nhủ đến Eric, hát hay quá rồi nha. Trước lời khen của ca sĩ đàn anh đình đám, Eric đã vô cùng phấn khích. Chàng ca sĩ sinh năm 1997 đáp lại chủ tịch, anh Tùng khen tui, cảm ơn vì đã cho em hát ca khúc Muộn Rồi Mà Sao Còn ạ. Không dừng lại ở đó, Eric còn tiết lộ rằng chắc chắn mình sẽ bị mất ngủ trước lời khen từ Sơn Tùng. Cuối lời, giọng ca Em Không Sai Chúng Ta Sai cũng không quên gửi lời chúc đàn anh thuận lợi trong công việc và ra mắt thêm nhiều bản hit khác trong tương lai. Trước đó, tập sân khấu The Heroes, Eric đã mang đến tiết mục mashup hai bản hit Muộn Rồi Mà Sao Còn Sơn Tùng và Yêu Năm của Rimastic. Bản phối nhận được nhiều lời khen từ dàn ban giám khảo, cố vấn chương trình và fan hâm mộ. Màn tương tác cực dễ thương của hai nam ca sĩ khiến fandom hai nhà đứng ngồi không yên. Người thì cho rằng sướng nhất Eric, thậm chí các fan Sơn Tùng cũng bày tỏ sự ganh tị trước Eric và hờn dỗi chủ tịch, anh tích cực với anh Eric quá vậy, thì cũng tích cực rep comment của Sky với anh yêu ơi.